Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ món rau câu theo yêu cầu từ bạn Ngọc Thương. Thì bạn ăn ở trong nhà hàng và bạn thấy rất là thích và muốn làm cái món rau câu này. Về vị thì Diễm không có ăn thử nên Diễm không biết, nhưng mà Diễm thử bằng cái công thức của Diễm thì Diễm thấy cũng rất là ngon. Và cách làm đơn giản mà rau câu ra đẹp lắm. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món rau câu này với Diễm nha. Để đổ rau câu thì mình nên chọn cái nồi nó có cái thành cao như vậy thì giúp cho cái hơi nước nó thoát ra ít hơn, thì cái rau câu của mình khi nguội nó sẽ chuẩn ha. Diễm cho vào 1400ml nước ở nhiệt độ phòng. Đây là gói rau câu giòn mà Diễm dùng nè, thì cái hiệu của Thái Lan mình mua trong tiệm Việt là có. Một gói mình xài hết luôn ha, thì nó là 25g. Mình khuấy lên tí xíu cho rau câu nó thấm đều nước rồi mình để cho rau câu nó nghỉ nha. Ít nhất là 1 tiếng và tối đa là 2 tiếng thì giúp cho rau câu của mình khi mà mình đổ nó sẽ không có bị ra nước. Về lớp màu xanh thì Diễm sử dụng 50g lá dứa, Diễm rửa cho sạch và mình cắt nhỏ ha. Sau đó mình sẽ cho vào 400ml nước lạnh nha. Nước lạnh nó giúp cho cái lá dứa của mình nó giữ màu đẹp hơn và nó hạn chế được cái vị đắng. Mình cho vào máy xay sinh tố hoặc máy xay cầm tay mình xay cũng được. Thì xay xong mình lọc lại ha, thì Diễm được bao nhiêu đây nước lá dứa nè. Ở đây Diễm có cái tinh chất lá dứa tùy mình nha. Nếu mà mình có mình cho vào thì nó thơm hơn và nó giữ được cái màu xanh của cái lá dứa rất là đẹp. Diễm cho 1/4 muỗng cà phê. Mình khuấy lên cho thật là đều ha. Ngoài ra đó mình cũng có thể sử dụng tinh chất khoai môn hoặc là cà phê để mình làm cái lớp màu cũng đẹp lắm. Thì nếu mà tinh chất khoai môn Diễm có 300ml nước ở nhiệt độ phòng. Và đây là cái chai tinh chất khoai môn Diễm dùng nè. Và Diễm cho 2/3 muỗng cà phê vào ha. Vậy là mình xong. Mình để ở đây tí xíu nữa mình nấu rau câu rồi mình pha vào. Còn cà phê thì mình cứ pha 300ml cà phê đậm đặc là được. Để đổ rau câu thì Diễm có cái khuôn hình chữ nhật, có chiều dài là 30cm và chiều ngang là 22cm. Cái khuôn này thì Diễm thấy cái lượng rau câu rất là vừa. Rau câu sau khi mà mình ngâm được 1 tiếng thì mình cho vào 300g đường cát và 1g muối. Có tí xíu muối thôi nhưng mà cái vị rau câu mình nó sẽ đậm đà hơn. Bật bếp lên thì Diễm để cái lửa lớn nhất. Và đầu tiên mình nên khuấy tí xíu ha, cho đường nó tan, đồng thời cho cái rau câu mà nó ở dưới cái đáy nồi nó không có bị dính chặt ở bên dưới. Khi mà đường tan hết mình thấy như vậy, vẫn còn những cái lợn cợn là rau câu nó chưa có tan ha. Mình cứ để yên cũng được hoặc mình khuấy nhẹ cũng được. Mình đợi cho tới khi mà cái nước rau câu nó sôi lên thì mình hạ xuống cái lửa trung bình hoặc giữ làm sao cho nó sôi nhẹ và mình hớt sơ cái bọt mình bỏ đi. Rồi mình để cho nó sôi khoảng chừng 30 giây là mình nhắc khỏi bếp được. Mình nhìn nó đã tan hết và nó trong vắt như vậy. Nhắc khỏi bếp thì mình sẽ chia ra để mình làm cái màu nha. Thì để làm màu xanh Diễm sẽ cân vào đây 400g rau câu. Mình cân trực tiếp vô trong nồi cũng được, mà Diễm cân ở đây để cho mình dễ thấy. Nếu mà mình không có cái cân thì nó gần 400ml đó. Mình lấy cái nước lá dứa đó, mình cho vào 300ml nước lá dứa. Thì lúc mà mình cho vào nó sẽ còn dư lại một chút thì mình để ở đây, để tí xíu nữa mình đổ mình sẽ cho thêm vào. Mình khuấy lên cho đều và mình bắt cái phần nước màu xanh này lên bếp nha. Mình giữ cho nó nóng để nó không có bị đông lại. Để lên bếp thì đầu tiên Diễm để cái số 4, bếp Diễm có 9 số. Nhưng mà mình nấu một tí xíu nữa thì mình nên hạ xuống. Quan trọng là mình giữ cho cái rau câu của mình nó có một cái hơi nước bốc nhẹ lên trên thì Diễm thấy mình đổ rất là ngon. Về màu trắng thì Diễm sử dụng hết cái phần rau câu còn lại. Diễm cho vào 200g sữa đặc có đường, 200ml sữa tươi không đường, 400ml nước cốt dừa. Diễm dùng coconut cream cho nó béo. Mình khuấy lên cho cái hỗn hợp nó tan đều với nhau. Và mình cũng bắt lên bếp nha. Diễm cũng để cái lửa là trung bình để mình giữ cho nó nóng Mình sẽ khuấy nhẹ cho tới khi mà mình thấy cái rau câu nó bốc hơi nước lên thì mình mới bắt tay vào mình đổ nha. Mình thấy hơi nước nó bốc lên như vậy nè, tại vì nếu mà không nóng thì khi nguội rau câu nó dễ bị chảy nước. Đầu tiên Diễm cho vào 650ml hỗn hợp rau câu màu trắng và mình để ở đây cho nó đông lại khoảng 15 phút ha.
Trong cái khoảng thời gian này á, thì hai cái nồi rau câu trên bếp á, mình thỉnh thoảng mình nên khuấy lên nha. Tại vì cái rau câu màu trắng á, nó dễ bị đóng cái màng ở bên trên lắm. Và mình quan trọng là mình giữ cho rau câu nó có cái bốc hơi nước nhẹ đó. Nếu mà mình thấy nó sôi thì mình hạ lửa xuống. Sau 15 phút mình kiểm tra lắc nhẹ thì mình thấy nó còn rất là mềm. Nhưng mà mình sờ thử đó, mình sờ nhẹ thôi nha, thì mình thấy nó không có dính cái tay của mình. Để Diễm quay kỹ cái tay thì mình thấy nó khô ráo ha. Đó, như vậy thì bắt đầu mình đổ cái lớp màu xanh. Thì Diễm cho 50ml rau câu màu xanh nha. Mình lưu ý là mình đổ nhẹ nhàng lên như vậy. Đổ mạnh quá nó dễ bị bể cái lớp dưới đó. Rồi mình dùng cái muỗng á, mình nhẹ tay mình tán ra cho thật là đều. Mình để cái lớp rau câu này nó đông khoảng thời gian từ 2,5 phút cho tới 3 phút. Diễm thì Diễm để 3 phút ha. Sau khi cái lớp màu xanh nó đông rồi thì mình cho 40ml rau câu màu trắng. Cũng cho nhẹ nhàng lên nha. Rau câu màu trắng thì mình cho ít hơn tí xíu. Và rau câu màu trắng này nó rất là mau đông. Vì vậy lúc mà mình tráng đều ra như vậy mình làm nhanh tay tí xíu. Rồi mình cũng để cho nó đông khoảng 3 phút ha. Sau khi mình đổ được 7 lớp rau câu màu xanh, tức là khoảng 2/3 cái lượng rau câu màu xanh này nè, thì mình sẽ cho vào 50ml cái nước mà lá dứa hồi nãy mình chừa lại đó. Còn nếu mà mình dùng cái nước khoai môn hoặc là cà phê thì mình cũng pha 50ml mình cho vào. Cho vào thì mình bật bếp lên đó, cho rau câu nó nóng lên trở lại thì mình mới đổ tiếp ha. Và mình cứ tiếp tục mình đổ cho tới hết cái lớp màu xanh rồi lớp màu trắng, và những cái lớp sau thì Diễm thấy từ 2,5 phút là rau câu nó đã đông rồi. Cuối cùng thì mình cứ đổ hết cái phần rau câu màu trắng còn lại, và lưu ý là mình cho nhẹ nhàng nha, tránh cho cái rau câu của mình nó bị bể bên dưới á. Mình để cho thật là nguội và mình lưu ý là không có nên đậy lại, tại vì hơi nước nó bốc lên á. Cái này là Diễm để nguội được 3 tiếng rồi nè. Thì mình sờ mình thấy nó thật là nguội thì mình mới mang mình cất vào trong tủ lạnh nha. Nhìn ở đây thì mình thấy nó không có đẹp, nhưng mà khi mà mình cắt ra thì những cái vân ở bên trong á, nhìn hay lắm. Rau câu nếu mà mình đổ đúng á, thì khi mà mình cắt ra dù ở gốc hay là ở bên giữa của rau câu á, những cái lớp nó đều dính chặt với nhau. Đó, cái này nè, nhìn rất là ngon luôn, và những cái vân ở trong nó đều đẹp. Cái này là hương lá dứa nè. Rau câu này thì Diễm thấy nó có một cái độ giòn vừa phải ha, và cái vị ngọt cũng vậy, ngon lắm. Còn đây là rau câu Diễm làm bằng cái tinh chất khoai môn nè, cái màu tím nhìn dễ thương ha. Và mình khi ăn Diễm thấy mùi vị không có thua kém gì mình dùng bằng lá dứa tươi hết. Món rau câu này mình có thể làm để mình đãi tiệc hoặc là mình mang tặng bạn bè, Diễm thấy đều phù hợp. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món rau câu. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.